Hello, xin chào các bác nhá. Chào mừng các bác đã quay trở lại với TechGlobal. Sau mình đây hiện tại đang triển khai lắp đặt chiếc cam hành trình Vietmap Speedmap M2 nhá. Đây là phiên bản mới nhất của dòng Vietmap. Đó, con này dạo này rất là hot rồi các bác ạ. Siêu phẩm, nắp combo, thứ nhất là cam trước và cam sau luôn. Con này chiếc Range Rover. Bác này thì đã đặt hàng này rất là lâu rồi. TechGlobal mới về hàng thì bác đánh xe ra đây nắp triển khai luôn. Đó. Còn đâu cái quá trình lắp đặt thì mình sẽ quay cho bác xem. Mình có thể nhắc qua một chút về cái dòng sản phẩm Speedmap M2 này thì có những gì nổi bật. Thứ nhất là ưu điểm của dòng này sẽ sử dụng cái kit là kit 4G các bác nhé. Cái kit 4G này thì sẽ hỗ trợ cho khách hàng thứ nhất là định vị được vị trí xe từ xa này. Đấy, ví dụ các bác cho bạn bè mượn xe này, đi đâu hoặc là dừng đỗ ở đâu thì mình có thể check được qua điện thoại. Đấy, qua ứng dụng Vietmap Lite nhé. Và tiếp theo ưu điểm của dòng 4G này thì nó sẽ có cái tính năng là cloud, có nghĩa là tất cả các dạng video khóa, đấy, video va chạm thì sẽ được đẩy lên cloud nhé. Thứ hai nữa là update được cái dữ liệu cảnh báo liên tục. Đấy, ví dụ như là các sản phẩm trước như con M1 thì muốn update cái dữ liệu cảnh báo thì đều phải sử dụng qua điện thoại, rất chi là nhì nhằng. Nhưng đối với cái dòng M2 này thì nó sẽ tự động luôn các bác nhá. Tiếp theo nữa là sự khác biệt cái con M2 này đối với con M1 đó là cái kích thước màn hình sẽ được nâng lên là 4 inch và có cảm ứng nhá. Cái dòng M1 trước chỉ là 3,2 inch và sử dụng nút là nút bấm thường thôi. Con này sẽ được cảm ứng hết, toàn bộ sử dụng trên màn hình nhá. Và sự thay đổi tiếp theo đó là sử dụng cái con chip xử lý mới của Sony, đó là Sony STARVIS phiên bản 2. Đó, cho chất lượng hình ảnh cực tốt, sử dụng công nghệ là WDR bù sáng. Sẽ quay chi tiết cho bác xem ở phía sau nhá.